Hi, xin chào các bạn. Chào mừng quay trở lại với kênh của HPN nha. Hôm nay chúng ta sẽ giải quyết một bài toán cực kỳ kinh điển trong xử lý sâu. Nếu bạn từng tham gia các bài code ICPC, bạn thừa biết chuỗi ký tự là một chiến trường thực sự. Những công cụ như KMP hay K-try rất mạnh. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu đề bài ném cho bạn một sâu dài cả 100.000 ký tự và bắt bạn phải kiểm soát toàn bộ các sâu con bên trong nó nhỉ? KMP sẽ bó tay ngay, còn suffix try thì quá tốn bộ nhớ RAM để lưu trữ. Chúng ta cần một cấu trúc dữ liệu nào đó vượt trội hơn, thao tác với thời gian tuyến tính ON nhưng vẫn chứa đủ thông tin của mọi sâu con. Mình nghĩ ra rồi, đó chính là suffix automaton. Cách ngây thơ nhất mà bất kỳ ai cũng nghĩ đến khi muốn quản lý mọi sâu con, đó là nhét tất cả các hậu tố của nó vào một cây try. Giờ chúng ta hãy thử làm điều đó với một sâu cực kỳ ngắn thế này: ABC, BC. Nhìn xem điều gì xảy ra khi chúng ta nạp từng hậu tố vào cây. Hậu tố đầu tiên, rồi hậu tố thứ hai. Các nhánh mới liên tục đâm chồi. Chỉ với đúng 5 ký tự, mạng lưới này đã bắt đầu phình to và trông cực kỳ tốn diện tích. Giờ hãy thử tưởng tượng độ dài sâu không phải là 5 mà là 100.000 ký tự. Số lượng trạng thái và các cạnh nối sẽ bùng nổ theo một tỷ lệ khủng khiếp. Chính xác là độ phức tạp không gian của cấu trúc này chạm ngưỡng ON bình phương. Thanh RAM và CPU của máy chủ sẽ lập tức quá tải và bốc cháy trước khi thuật toán của bạn kịp trả về kết quả. Rõ ràng đi theo con đường này là tự sát. Chúng ta cần một cỗ máy thông minh hơn, một cấu trúc có khả năng nén toàn bộ sự hỗn loạn khổng lồ này về đúng chuẩn ON. Để nén được mạng lưới khổng lồ kia, chúng ta phải thay đổi hoàn toàn cách nhìn nhận một sâu ký tự. Thay vì hỏi sâu con này chứa những chữ cái gì, các bạn hãy hỏi một câu quan trọng hơn: nó kết thúc ở đâu trong sâu gốc? Hãy lấy lại ví dụ sâu A, B, C, B, C. Chúng ta sẽ đánh số thứ tự cho nó từ 1 đến 5. Bây giờ, hãy thử lấy ra một sâu con bất kỳ, ví dụ như sâu B, C. Bạn nhìn thấy nó xuất hiện ở đâu nhỉ? Lần đầu tiên, nó kết thúc tại vị trí số 3. Lần thứ hai, nó lặp lại và kết thúc tại vị trí số 5. Nếu chúng ta gom các vị trí kết thúc này lại thành một tập hợp, ta gọi nó là endpost. Vậy, endpost của sâu BC chính là tập hợp gồm 3 và 5. Khái niệm này nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó chính là chìa khóa tối thượng. Bằng cách tập trung vào vị trí kết thúc thay vì bản thân chữ cái, suffix automaton có thể biết chính xác những sâu con nào sẽ có chung một số phận khi ta nạp thêm các ký tự mới vào hệ thống. Quay trở lại với sâu ABC, BC. Ở phân cảnh trước, chúng ta đã biết sâu con BC có vị trí kết thúc là tập 3 và 5. Giờ chúng ta hãy nhìn rộng ra một chút, thử lấy sâu C xem sao. Sâu C xuất hiện ở đâu? Cũng chính là vị trí số 3 và số 5. Thế còn sâu ABC? Nó chỉ xuất hiện đúng một lần và kết thúc ở vị trí số 3. Bạn có nhận ra điều gì bất thường không nhỉ? Sâu BC và sâu C tuy độ dài khác nhau, chữ cái cũng khác nhau, nhưng chúng lại chia sẻ chung một tập vị trí kết thúc. Trong lý thuyết sâu, chúng ta xếp chúng vào cùng một lớp tương đương, thay vì phải tạo ra các nhánh rời rạc cho từng sâu con riêng lẻ, giống như cây try ngốc nghếch ban nãy. Suffix automaton là một việc cực kỳ khôn ngoan. Nó gộp tất cả các sâu con thuộc cùng một lớp tương đương vào chung một trạng thái duy nhất. Hàng trăm ngàn sâu con giờ đây bị ép chặt lại, sự lãng phí không gian bị triệt tiêu hoàn toàn. Đây chính là bí mật toán học giúp cấu trúc này ép độ phức tạp từ n bình phương xuống chỉ còn tuyến tính. Ở phân cảnh trước, chúng ta đã biết cách gom nhóm các sâu con thành các lớp tương đương dựa trên vị trí kết thúc. Bây giờ, hãy áp dụng tư duy đó lên toàn bộ cây suffix try khổng lồ ban nãy. Bắt đầu quét qua toàn bộ mạng lưới. Những trạng thái nào có cùng tập endpost, chúng ta sẽ gán cho chúng cùng một màu sắc. Và đây là lúc phép màu của không gian xảy ra. Thay vì đứng rời rạc làm lãng phí bộ nhớ, các nốt cùng màu này sẽ bắt đầu hút vào nhau và hợp nhất thành một nốt duy nhất. Các cạnh nối cũng tự động chuyển hướng và giữ nguyên tính logic của chuỗi. Từ một cấu trúc cây cồng kềnh với hàng vạn nhánh rẽ, toàn bộ mạng lưới sụp đổ và kết tinh lại thành một đồ thị có hướng không chu trình, hay trong khoa học máy tính gọi là DAG. Nó cực kỳ gọn gàng, tối ưu tuyệt đối. Cấu trúc mà các bạn đang nhìn thấy lúc này chính thức mang tên Suffix Automaton. Chúng ta vừa thấy các sâu con được nén vào các trạng thái, nhưng giữa các khối trạng thái này tồn tại một mạng lưới liên kết ngầm cực kỳ chặt chẽ. Giờ hãy phóng to vào một trạng thái bất kỳ trong hệ thống. Giả sử trạng thái này đang chứa 3 sâu ABCBC, BCBC và CBC.
Chúng được sống chung một nhà vì chia sẻ chính xác cùng một tập vị trí kết thúc. Bây giờ hãy làm một thí nghiệm, thử xóa dần từng ký tự từ trái sang phải. Bỏ chữ A, ta còn BCBC, nó vẫn nằm trong nhà này. Bỏ tiếp chữ B, ta còn CBC, vẫn an toàn. Nhưng nếu ta vứt luôn chữ C, sâu chỉ còn lại BC. Ngay tại khoảnh khắc này, quy luật bị phá vỡ. Chữ BC xuất hiện ở nhiều vị trí hơn trong sâu gốc, khiến tập vị trí kết thúc của nó phình to ra. Hệ quả là nó không đủ tiêu chuẩn để nằm trong trạng thái ban đầu nữa. Sâu BC lập tức rơi ra ngoài và bị đẩy sang một lớp tương đương khác, rộng lớn hơn. Chính khoảng trống giữa trạng thái cũ và trạng thái mới chứa sâu BC đã tạo ra một đường dẫn. Chúng ta vẽ một mũi tên nối từ trạng thái ban đầu sang trạng thái mới. Đó chính là liên kết hậu tố hay suffix link. Đây là sợi dây thừng kéo toàn bộ các mảnh ghép rời rạc của hệ thống lại thành một khối thống nhất. Ở phân cảnh trước, chúng ta đã thấy cách một trạng thái bị mất chữ cái ở đầu và rơi xuống tạo thành một liên kết hậu tố. Giờ hãy áp dụng quy luật đó cho toàn bộ các trạng thái. Nhìn vào đồ thị lúc này, bạn sẽ thấy nó là một mớ hỗn độn. Các đường mũi tên liền đại diện cho việc thêm chữ cái, đan xen chồng chịt với các đường mũi tên đứt đoạn đại diện cho liên kết hậu tố. Rất khó để nhìn ra quy luật. Để có thể thấy được bản chất, hãy làm một thao tác. Chúng ta sẽ làm mờ và xóa bỏ hoàn toàn các đường mũi tên liền, chỉ giữ lại các trạng thái và liên kết hậu tố đứt đoạn màu hồng. Bây giờ, cầm các nốt lên và sắp xếp lại vị trí của chúng theo thứ bậc phân cấp. Đột nhiên, đồ thị DAG biến mất. Trước mắt bạn là một cấu trúc cây hoàn hảo. Trong toán học, nó được gọi là suffix link tree hay parent tree. Mọi trạng thái, bất kể xuất phát từ đâu, khi đi theo liên kết hậu tố đều hội tụ về gốc ban đầu. Đây là vẻ đẹp tối thượng của suffix automation. Nó mang hai nhân cách song song. Lớp vỏ ngoài là một DAG định tuyến sâu con, nhưng bộ xương sống bên trong lại là một cái cây phân cấp cực kỳ chính xác. Chúng ta đã chiêm ngưỡng trọn vẹn hai nhân cách của suffix automation, một đồ thị chỉ đường và một cái cây liên kết phân cấp. Nhưng làm thế nào để lập trình ra cỗ máy này từ con số 0 nhỉ? Chẳng lẽ chúng ta phải xây cây try khổng lồ rồi nén nó lại? Chúng ta tuyệt đối không làm thế. Sự vĩ đại thực sự của suffix automation nằm ở chỗ nó được xây dựng hoàn toàn online. Nghĩa là bạn không cần phải có sẵn toàn bộ sâu ký tự ngay từ đầu. Bạn nạp từng ký tự một, từ trái sang phải, giống hệt như cách một dòng chảy dữ liệu đi vào bộ vi xử lý. Trạng thái ban đầu chỉ là một điểm gốc rỗng. Mỗi khi một ký tự mới đi vào, hệ thống sẽ tự động rẽ nhánh, điều chỉnh đồ thị và cập nhật lại các liên kết hậu tố. Điều đáng kinh ngạc nhất của toàn bộ quá trình này là gì nhỉ? Mặc dù việc tái cấu trúc mạng lưới nghe có vẻ phức tạp, nhưng các nhà toán học đã tối ưu nó xuống mức chi phí thời gian chỉ là một khấu hao cho mỗi ký tự được nạp vào. Trái tim của toàn bộ cỗ máy này được gói gọn trong một hàm duy nhất, thường được gọi là hàm extend. Giờ hãy xem bên trong nó có gì nha. Bây giờ hãy thử nạp một ký tự hoàn toàn mới chưa từng xuất hiện trong hệ thống. Gọi trạng thái dài nhất hiện tại là điểm last. Khi nạp ký tự mới, ví dụ là chữ X, việc đầu tiên cỗ máy làm là tạo ra một trạng thái mới tinh, đặt tên là cur, viết tắt của current. Trạng thái current này đại diện cho toàn bộ sâu dài nhất tính đến lúc này. Đương nhiên, chúng ta sẽ nối một mũi tên từ last sang current. Nhưng như thế là chưa đủ. Suffix automation yêu cầu mọi hậu tố cũng phải được trỏ đến đích. Làm sao để tìm toàn bộ các hậu tố một cách nhanh nhất nhỉ? Hãy leo ngược lên bộ xương sống của hệ thống, cây suffix link. Bắt đầu từ last, một luồng tín hiệu sẽ đi ngược lên từng bước. Tại mỗi trạng thái nó đi qua, nếu trạng thái đó chưa có đường rẽ nhánh cho chữ X, hệ thống lập tức kéo một đường thẳng tắp nối thẳng tới current. Quá trình này cứ tiếp diễn, các đường dẫn được diệt nên một cách hoàn hảo cho đến khi luồng tín hiệu chạm tới điểm gốc. Lúc này, mọi hậu tố đã được định tuyến xong. Trạng thái current hoàn thành nhiệm vụ và tung ra một liên kết hậu tố trỏ thẳng về gốc. Đây là kịch bản đẹp nhất, trơn tru nhất khi xây dựng cấu trúc này. Phân cảnh trước là kịch bản hoàn hảo nhất. Nhưng đời thì không như mơ. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu trên đường đi ngược lên cây suffix link, luồng tín hiệu phát hiện trạng thái nó vừa chạm tới đã có sẵn một con đường dành cho chữ X rồi? Lúc này, hệ thống sẽ khựng lại để kiểm tra một điều kiện sống còn, đó là độ dài. Hãy nhìn vào trạng thái Q này. Nó đã có nhánh X, nhưng khi ta đo lường, chiều dài của nó bị lệch nhịp so với hệ thống hiện tại. Điều này báo hiệu một sự thật. Trạng thái Q đang ôm đồm quá nhiều sâu con.
Sức chứa của nó đã vượt quá giới hạn tương đương khi ký tự mới xuất hiện. Nếu cứ thế trỏ tới, toàn bộ logic của hệ thống sẽ sụp đổ. Để bảo vệ sự toàn vẹn của các sâu cũ, cỗ máy buộc phải kích hoạt một thao tác phẫu thuật tinh vi, đó là phân bào. Ngay lập tức, trạng thái Q bị xé làm đôi. Một bản sao mang tên clone được sinh ra. Bản sao này kế thừa toàn bộ đặc tính của bản gốc, nhưng độ dài của nó được chuẩn hóa lại cho đúng nhịp. Ngay khi bản sao xuất hiện, mạng lưới tự động uốn nắn lại. Các mũi tên từ bên dưới vốn trỏ vào Q nay bị bẻ gãy và chuyển hướng cắm thẳng vào clone. Cuối cùng, cả trạng thái Q cũ và trạng thái mới đều phóng ra một liên kết hậu tố neo chặt vào clone. Xong, cuộc phẫu thuật thành công. Cấu trúc ON được bảo toàn tuyệt đối mà không bỏ sót bất kỳ một hậu tố nào. Nhìn quá trình phân bào vừa rồi, chắc hẳn bạn sẽ nghi ngờ là nếu cứ nạp ký tự rồi tách trạng thái liên tục như vậy, liệu cấu trúc này có phình to trở lại thành n bình phương và đánh sập bộ nhớ như cây try ban đầu không nhỉ? Câu trả lời là không. Toán học đảm bảo cỗ máy này không bao giờ vượt qua ranh giới tuyến tính. Bất kể thuật toán có phải cắt ghép hay nhân bản bao nhiêu lần, các nhà nghiên cứu đã chứng minh được giới hạn tuyệt đối của nó. Với một sâu có độ dài n, tổng số lượng trạng thái được sinh ra sẽ không bao giờ vượt quá giới hạn 2n-1. Đồng thời, số lượng các đường nối chuyển tiếp giữa chúng cũng bị chặn lại ở mức tối đa là 3n-4. Bạn không nhìn lầm đâu nha, cả hai thông số cốt lõi nhất của đồ thị đều phát triển theo hàm bậc nhất. Lời hứa ban đầu đã được giữ vững. Cấu trúc phức tạp chứa toàn bộ thế giới sâu con này thực sự vận hành với độ phức tạp không gian ON. Đó là một sự nén dữ liệu hoàn hảo. Toán học đã chứng minh cỗ máy này siêu nhỏ gọn, nhưng nó dùng để làm gì nhỉ? Ta hãy đưa nó vào thực chiến ICPC. Giả sử đề bài yêu cầu bạn đếm xem sâu BC xuất hiện bao nhiêu lần trong sâu gốc. Nếu dùng các thuật toán thông thường, bạn sẽ phải quét lại toàn bộ sâu. Nhưng với Suffix Automation, mọi thứ đã được tính toán sẵn. Bước 1, chúng ta thả sâu BC vào trạng thái gốc của đồ thị. Tín hiệu sẽ tự động chạy theo các đường nét liền, đi theo chữ B rồi đi tiếp theo chữ C. Tín hiệu dừng lại tại một trạng thái đích. Thời gian để đến được đây chỉ phụ thuộc vào độ dài của sâu truy vấn, vô cùng chớp nhoáng. Bước 2, làm sao để biết nó xuất hiện bao nhiêu lần nhỉ? Các bạn nhớ cây liên kết hậu tố ở phân cảnh trước chứ? Trạng thái đích này chính là một gốc của một nhánh cây con. Mạng lưới tự động kích hoạt một luồng quét ngược xuống dưới, đếm toàn bộ số điểm neo ở tầng đáy của nhánh cây này. Tổng số điểm neo đó chính xác là số lần sâu BC xuất hiện trong sâu gốc. Bạn lấy được kết quả với chi phí thời gian hoàn toàn không phụ thuộc vào sâu gốc khổng lồ, mà chỉ tỷ lệ thuận với chiều dài của đoạn chữ bạn đang tìm kiếm. Sức mạnh tuyệt đối. Ứng dụng tiếp theo là một bài toán kinh điển, tìm đoạn sâu chung dài nhất của hai sâu khổng lồ. Với Suffix Automation, cách giải quyết mượt mà đến mức đáng kinh ngạc. Đầu tiên, ta lấy sâu thứ nhất dựng thành một automation làm bộ khung nền tảng. Sau đó, ta biến sâu thứ hai thành một dòng chảy dữ liệu và dội thẳng vào mạng lưới này, bắt đầu từ gốc. Tín hiệu sẽ cố gắng chạy dọc theo các nhánh dựa trên từng ký tự của sâu thứ hai. Khớp được chữ nào, bộ đếm độ dài lập tức cộng thêm chữ đó. Nhưng điều thú vị nhất xảy ra khi nó đụng phải ngõ cụt, tức là trạng thái hiện tại không có nhánh đi tiếp cho ký tự tiếp theo. Thay vì vứt bỏ tất cả và chạy lại quy vạch xuất phát như những thuật toán ngây thơ kia, cỗ máy kích hoạt Suffix Link. Tín hiệu lập tức trượt ngược theo sợi dây liên kết hậu tố này. Việc trượt xuống giúp hệ thống giữ lại được đoạn hậu tố dài nhất vẫn còn khớp, đồng thời cập nhật lại độ dài một cách chính xác. Quá trình cứ thế trôi chảy qua toàn bộ sâu. Vừa đi, cỗ máy vừa ghi chép lại kỷ lục độ dài lớn nhất. Khi dòng dữ liệu kết thúc, kỷ lục đó chính là đáp án. Nó mang hơi hướng của thuật toán KMP, nhưng hoạt động trên một không gian đồ thị đa chiều với tốc độ tuyến tính hoàn hảo. Đến đây, chúng ta đã đi qua toàn bộ kiến trúc và ứng dụng của Suffix Automation. Giờ, hãy đặt nó lên bàn cân với những cấu trúc dữ liệu kinh điển khác để thấy rõ vị thế thực sự của cỗ máy này. Nhìn vào ma trận so sánh trên màn hình. Đầu tiên là Suffix Try. Nó cho chúng ta một góc nhìn đồ thị cực kỳ trực quan, dễ hiểu. Nhưng điểm trừ chí mạng của nó là độ phức tạp không gian lên tới n bình phương. Quá cồng kềnh, không thể sử dụng cho dữ liệu lớn. Tiếp theo là Suffix Array, mảng hậu tố. Cấu trúc này giải quyết được bài toán không gian, ép bộ nhớ xuống mức ON, rất tuyệt vời. Tuy nhiên, điểm yếu của nó là tính chất offline. Bạn bắt buộc phải có sẵn toàn bộ sâu từ ban đầu thì mới có thể bắt tay vào xây dựng mảng. Và cuối cùng, Suffix Automation. Nó sở hữu độ phức tạp ON hoàn hảo.
Nó được xây dựng online, sẵn sàng cập nhật ngay lập tức mỗi khi có một luồng dữ liệu mới đi vào. Quan trọng nhất, nó giữ nguyên bản chất là một đồ thị có hướng. Điều này mở ra vô số cơ hội để các bạn áp dụng quy hoạch động trực tiếp lên cấu trúc của nó. Tốc độ, linh hoạt và toàn diện. Đó là lý do vì sao trong các kỳ thi ICPC, Suffix Automation luôn được coi là vũ khí tối thượng để dọn dẹp các bài toán xử lý sâu phức tạp nhất. Hành trình giải mã Suffix Automation của chúng ta khép lại tại đây. Bắt đầu từ sự bất lực của bộ nhớ trước không gian n bình phương, chúng ta đã dùng toán học để ép sự hỗn loạn đó vào một hệ thống tuyến tính hoàn hảo. Nhưng trong thế giới kỹ thuật phần mềm, không có cấu trúc dữ liệu nào là vạn năng. Sự vĩ đại của một kỹ sư không nằm ở việc học thuộc lòng các đoạn code, mà nằm ở việc thấu hiểu bản chất gốc rễ để chọn đúng vũ khí cho từng trận chiến phân tán khổng lồ. Nếu bạn thấy cách tiếp cận trực giác này hữu ích, hãy ủng hộ tôi bằng cách nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những kiến trúc tiếp theo.